Ở gần với biên giới giữa Đức và Pháp, có những ngôi làng đẹp như được vẽ ra từ trong truyện cổ tích. Đó chính là vùng Alsace, cùng với những cung đường rượu vang rất nổi tiếng. Mình biết đến vùng này nhờ vào kiến trúc đặc trưng của các ngôi nhà và truyền thống trang trí Noel rất rực rỡ ở nơi đây. Cũng vì vậy nên nơi đây chào đón rất nhiều du khách ở mọi nơi. Sau khi tập hợp được những tâm hồn tự do, cùng thích đi du lịch, chúng mình đã xách vali lên và đi ngay kẻo lỡ. Chúng mình đã dành ngày đầu tiên để khám phá một nơi có cảnh thiên nhiên hùng vĩ, giống như trong phim vậy. Quãng đường từ Airbnb đi xuyên qua một khu rừng mà cảnh vật mờ ảo như đang lạc vào thế giới khác luôn đấy. Thời tiết âm u làm cho khung cảnh càng trở nên ma mị và quyến rũ đến không ngờ. Đứng giữa một không gian rộng lớn như thế này, trông mình cứ nhỏ bé và đơn độc giữa thiên nhiên ấy. Cảm giác vừa run lên vì sợ, mà vừa kinh ngạc trước sự hùng vĩ của tự nhiên. From all of the pain and the drama, I'm playing whisper down the lane with my problems. Hope there's somebody gonna solve them. Lịch trình ngày tiếp theo khá là bận rộn đây, vì ngày mai là chúng mình sẽ trở về Paris rồi. Chuyến đi lần này bọn mình di chuyển hầu hết bằng ô tô, đi qua các thành phố Strasbourg, Colmar và một thành phố nhỏ ở Đức ngay biên giới với Pháp là Freiburg. Ý tưởng của bọn mình là sẽ xuất phát đi tới thành phố xa nhất trước, chính là thành phố Freiburg, vì lúc mới ngủ dậy đang tràn trề sức mạnh, tinh thần đang sục sôi, rồi sau đó sẽ tham quan các thành phố ở gần Airbnb. Là một thành phố nhỏ ở ngay sát biên giới giữa Đức và Pháp, Freiburg nổi bật với những kiến trúc lạ mắt, và vì rất gần Pháp nên mình nghe thấy trên đường mọi người nói tiếng Pháp còn nhiều hơn cả tiếng Đức nữa. Vì một ngày chạy xô tận 2 thành phố nên mình chỉ lướt qua những nơi có đặc trưng của thành phố như nhà thờ, tháp đồng hồ hay các khu phố trong trung tâm. Nhưng như thế cũng là đủ để mình thấy thành phố này có rất nhiều góc rất là xinh xắn. Mình cảm giác những cửa hàng ở đây đều lấy cảm hứng từ truyện cổ tích. Ở bên ngoài trông rất sinh động và không hề nhàm chán. Nó làm mình nhớ tới hồi nhỏ, mình cũng có một tủ kính nơi đựng đầy những đồ chơi sặc sỡ và cả những tập truyện cổ Grimm đã rơi cả bìa vì đọc đi đọc lại quá nhiều. Không biết có ai giống mình không? Mỗi khi đi du lịch, phải gần sát ngày mình mới chịu tìm hiểu những chỗ nên đi, những món nên ăn hay những thứ cần chuẩn bị. Nhưng mà nếu đi với một nhóm bạn đông đông là mình lại tình nguyện cất não ở nhà, vì yên tâm là sẽ đi được những chỗ rất hay ho và đồ ăn ngon thì luôn chờ sẵn. Hình ảnh con sông chạy dọc qua thành phố như thế này các bạn sẽ thấy rất nhiều trong video của mình. Dòng nước len lỏi qua các khu phố, rồi men theo đó mình khám phá ra thêm nhiều góc phố nhỏ nhắn, cổ kính khác.
Ngôi làng Colmar được mệnh danh là một trong những ngôi làng đẹp nhất nước Pháp. Cả ngôi làng hiện lên với một vẻ đẹp hết sức lãng mạn và yên bình. Các ngôi nhà ở đây được xây dựng bằng gỗ là một đặc trưng bạn có thể nhìn thấy ở Colmar và Strasbourg. Đến nỗi mà chỉ cần nhìn một lần là bạn sẽ nhớ ngay đến vùng Alsace chứ không phải nơi nào khác. Làng này còn được so sánh như một Venice thu nhỏ. Và cái tên này cũng được đặt cho khu vực trung tâm của Colmar luôn. Cũng đúng thôi, vì nơi đây cũng có con sông chạy qua thành phố cùng với các tòa nhà nhiều màu sắc giống như ở Venice vậy. Vì không phải cao điểm của du lịch nên chúng mình cũng được thong thả đi dạo, tận hưởng một chút không khí yên tĩnh. Và mình nghĩ là dù ở bất cứ thời điểm nào trong năm, ngôi làng vẫn mơ mộng và xinh đẹp theo cách riêng của nó. Thực ra hồi trước, mình rất ngại ống kính nên mình lười chụp ảnh và quay phim lắm. Và cuối mỗi chuyến đi, mình lại tiếc sao không chụp ảnh nhiều hơn nữa. Vậy nên nhờ có làm vlog, mình đã có động lực để diễn nhiều hơn trước ống kính và quay lại mọi khoảnh khắc mà mai sau mình có thể tự hào kể lại với mọi người rằng hồi xưa mình đã đi chơi vui đến như thế nào. Không hiểu sao mỗi lần xem lại video, mình lại nhớ đến mấy phân cảnh lung linh sáng đèn ở trong những bộ phim hoạt hình thời xưa mà mình xem ở trên Disney ấy. Em sống được, anh sẽ sống được. Không, anh sống được. Cái dây điện thôi, dây điện. Tempted to call me. Did you find somebody new who can love you like I never could do? Giống như Venice, trải nghiệm đi thuyền trên sông dọc theo thành phố là những hoạt động rất đáng để thử ở đây. Thuyền trôi chậm chậm đi lướt qua những nhà hàng đang sáng đèn dọc hai bên bờ sông, cảm giác trông rất là lãng mạn.
Đã đến Côn Ma rồi thì chắc chắn phải đến Strasbourg nữa. Thành phố này lớn hơn và có nhiều nét tương đồng với Côn Ma, từ việc cũng có con sông chạy qua thành phố, cũng như các tòa nhà bằng gỗ đặc biệt ở Alsace. Nhưng thành phố này lại đặt tên nước Pháp thu nhỏ cho quận trung tâm của nó. Ở đây mình chụp ảnh mãi không biết chán, vì mỗi góc lên máy ảnh lại khác nhau, như đang quay lại thời cổ đại của nước Pháp ấy. Xen lẫn với nét đẹp của nước Pháp, thành phố còn có nét gì đó hơi giống nước Đức. Và đến các nhà hàng cũng có rất nhiều món có tên tiếng Đức nữa. The cloud peaked and moved to allow for some autumn weather into the early evening. Some sunny spells at times. Tomorrow we'll see this continue with temperatures at about 10 degrees Celsius at the absolute best. Thành phố này như giao thoa giữa nét đẹp hiện đại và cổ kính. Tuy cũng có những nét giống nhau, nhưng nếu như Côn Ma nhỏ nhắn và yên tĩnh, thì Strasbourg lại náo nhiệt và sôi động hơn một chút. I know that I'm well away from being a perfect guy. I can't have a bad temper, make a big fuss and cry. And I know that lately it's been hard, we had a bumpy ride. But if you give me one more chance, I make it effortless. So if you want to come back home, I will be cooking Sunday breakfast for we're close. We're gonna go and skate on frozen lakes, spend the morning baking cakes with the glowing of our love. Love has given us wings and we're supposed. Một chuyến đi ngắn với 3 thành phố, mình thu về rất nhiều bức ảnh đẹp cùng với nhiều kỷ niệm đáng nhớ. Một chuyến đi như được đi vào thế giới của cổ tích. Cứ sau mỗi chuyến đi dù ngắn hay dài, mình vẫn luôn chìm đắm trong thế giới ấy, chưa thoát ra ngay được. Ngồi ở nhà nhưng mà tâm hồn cứ như đang vẫn ở trên ô tô, đi khắp mọi nơi vậy. Di chuyển bằng ô tô cũng là một lựa chọn rất ổn áp, khi vừa có thể ngắm cảnh trên đường, vừa có thể chủ động dừng bất cứ khi nào mình muốn và tiếp tục hành trình bất cứ khi nào mình sẵn sàng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận đây. Cùng chờ đón những chuyến đi tiếp theo của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo. Bye!